Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Ở cuối tập trước, Hàn Lập đã cùng hai vị tu sĩ Nguyên Anh Thiên Nam đến tiền tuyến chi viện cho Hoàng Long Sơn. Sau khi theo chân mọi người đến một đại sảnh, hắn nhìn thấy một lão già đã đứng chờ sẵn. Trọng mi đại hán vừa thấy ba người thì lập tức đổi giọng tươi cười. Hoan nghênh ba vị, hai vị đây chẳng phải là Mã huynh cùng Cốc đạo hữu sao? Còn vị đạo hữu trẻ tuổi này là ai? Liệu có thể giới thiệu cho Lục mỗ một chút không? Nghe vậy, Mã lão giả vừa cười hắc hắc vừa cất lời giới thiệu. Ha ha, Lục huynh không nhận ra cũng phải thôi. Hàn đạo hữu đây mới ngưng kết Nguyên Anh chỉ vài năm gần đây, quả thực tiền đồ vô lượng. Đại hán họ Lục nghe Hàn Lập mới tiến giai liền thoáng hiện vẻ thất vọng nhẹ, nhưng lập tức thu lại rồi liên tục cất lời cảm tạ. Ô thì ra là đồng đạo mới tiến giai Nguyên Anh, thảo nào trước kia ta chưa từng gặp qua, xin ra mắt đạo hữu. Tuy nhiên, bất kể thế nào thì tại hạ cũng phải cảm tạ ba vị đã xuất lực tương trợ. Nếu không có sự trợ giúp này, tại hạ thật sự khó mà chống đỡ nổi trong mấy ngày tới. Thế nhưng thái độ ấy lại chẳng thể qua nổi mắt Hàn Lập. Dù vậy, hắn chỉ mỉm cười chứ không hề đáp lại. Sau khi hàn huyên vài câu chuyện cũ, Trọng mi đại hán thu lại vẻ cợt nhả rồi nghiêm sắc mặt phân tích. Ba vị tới thật đúng lúc, ta vừa nhận được tin một đội pháp sĩ đã chiếm mất Thiên Thai Cốc và đang thuận thế đánh về hướng này. Nhiều nhất nửa ngày nữa, tàn quân rút lui sẽ tràn đến đây. Bởi vậy, nếu ba vị có thể đi tiếp ứng một tay thì tốt quá. Mà lão già vung tay tự tin xung phong, khiến cả Hàn Lập lẫn Cốc Song Bồ đều tỏ ra bất ngờ nhìn lão. Chuyện nhỏ cứ giao cho một mình ta, không cần làm phiền Hàn đạo hữu cùng Cốc huynh ra tay đâu. Mà lão giả vuốt râu mỉm cười thần bí giải thích thêm. Hai vị chớ kinh ngạc, không phải Mã mỗ muốn làm náo động hay tranh công đâu, chẳng qua là dạo trước ta mới thu được một kiện dị bảo nên đang muốn thử uy lực xem sao. Hai vị chắc sẽ không giành phần với tại hạ đấy chứ. Cốc Song Bồ cười ha ha hưởng ứng, ngay cả Hàn Lập đứng bên cạnh cũng chỉ mỉm cười đồng tình. Ở bên cạnh, Chọc mi đại hán gật đầu, lập tức gọi đôi huynh đệ song sinh bước vào rồi nói, cũng tốt, vậy thì làm phiền Mã đạo hữu. Có điều, ta sẽ cử thêm Mộ Dung huynh đệ đi cùng, bởi vì hai người này tu luyện lôi hệ pháp thuật, uy lực vốn chẳng hề nhỏ đâu. Mà lão giả lần này không phản đối, ngay sau đó lão cùng Mộ Dung huynh đệ tức tốc xuất phát đi tiếp ứng tàn quân. Trong khi đó, Hàn Lập cùng Cốc Song Bồ được nữ tử họ Lý và Trùng Hư Tử dẫn đi nghỉ ngơi. Đi được nửa đường, Hàn Lập rẽ sang hướng khác, đi theo chân nữ tu sĩ vóc dáng nhỏ nhắn đến một tiểu lâu vô cùng u nhã. Nữ tu chỉ tay rồi nghiêng người cung kính nói, Hàn tiền bối, nơi này vốn nghiêm cấm thấp giai đệ tử lai vãng nên rất thành tĩnh, mời tiền bối lên lầu ăn dưỡng. Hàn Lập gật đầu hài lòng đáp, rất tốt. Thế nhưng nữ tử ấy lại ngập ngừng chưa chịu rời đi ngay, nàng lắp bắp nghi vấn hỏi, tiền bối, Nhiếp Doanh đạo hữu thật sự không sao chứ? Đã lâu rồi ta không được gặp Nhiếp sư tỷ. Hàn Lập cẩn thận đánh giá nữ nhân trước mặt, bởi ánh mắt thanh tú của nàng chợt mang lại cho hắn một cảm giác quen thuộc kỳ lạ. Sao vậy, người cũng quen Nhiếp cô nương à? Bị soi xét dồn dập, nữ tử ngượng ngùng ửng đỏ mặt rồi cúi đầu giải thích, tiểu nữ tử bái nhập Hóa Đao ổ cũng nhờ có Nhiếp sư tỷ dẫn tiến năm đó mà thôi. Hàn Lập kinh ngạc thốt lên, anh Chữ, ngươi là Lý Anh Chữ sao? Lý Anh Chữ nghe ra điểm khác thường liền hỏi, sao vậy tiền bối, trước kia ngài từng nghe tên Vãn Bối rồi ư? Hàn Lập hít sâu một hơi rồi hỏi dồn, mẫu thân ngươi tên là gì, người nước nào? Lý Anh Chữ ngập ngừng một hồi rồi đáp, gia mẫu tên là Mạc Ngọc Châu, xuất thân từ Việt Quốc. Hàn Lập im lặng một lúc rồi thốt ra một câu khiến tiểu nữ tử giật mình, vậy món thông linh ngọc bội vẫn còn ở trên người ngươi chứ? Tiểu nữ tử lập tức gật đầu đáp, rồi xoay người thò tay vào trong áo lấy ra một khối ngọc bội màu trắng, hai tay dâng lên, dạ Vãn Bối vẫn luôn mang bên mình. Hàn Lập khẽ vẫy tay khiến khối ngọc bội tự động bay vào lòng bàn tay, vuốt ve bề mặt ngọc mát mịn. Hắn thở dài một tiếng tang thương rồi chậm rãi hỏi, năm đó mẫu thân ngươi kể cho ngươi nghe trong hoàn cảnh nào? Lý Anh Chữ thì thầm tỏ vẻ bối rối, mẫu thân chỉ bảo rằng từng được một người bạn tu tiên tặng quà chúc mừng, mấy năm nay ta cũng nhờ người nhận diện ngọc bội nhưng đều không có tin tức gì, không ngờ ngọc bội này lại là của tiền bối Lạc Vân Tông. Hàn Lập cười khổ giải thích, ta mới gia nhập Lạc Vân Tông gần đây thôi, tuy nhiên sao ngươi lại gia nhập Hóa Đao ổ? Theo lý mà nói, nếu ngươi gia nhập Ngự Linh Tông thì ta đã không lấy làm lạ. Lý Anh Chữ ngẩn người hỏi lại, vì sao ạ? Hàn Lập tỏ vẻ hơi bất ngờ, ngươi hoàn toàn không biết gì về chuyện của phụ thân mình sao? Nữ tu thần sắc buồn bã, miễn cưỡng đáp, dạ gia đình ta gặp sự cố từ sớm, ngoại tổ phụ cùng phụ thân đều sớm qua đời, sau đó mâu thuẫn đành đưa ta rời khỏi Việt Quốc, phiêu bạt một thời gian rồi mới định cư tại Cửu Quốc Minh. Hàn Lập gật đầu hiểu ra, sau đó đưa trả bội ngọc lại cho nàng rồi mỉm cười nói, hóa ra là thế, xem ra cha mẹ ngươi đã bị liên lụy bởi cuộc tranh đấu nội bộ năm xưa rồi. Năm đó tại thế tục, ta xem như một nửa sư huynh của mẫu thân ngươi, bởi vậy sau này ngươi cứ gọi ta một tiếng Hàn sư bá đi. Lý Anh Chữ chớp chớp mắt rồi nhỏ giọng gọi, khuôn mặt đỏ bừng vì vui mừng, Hàn sư bá. Nghe vậy Hàn Lập liền lật tay lấy ra hai bình ngọc, tỏ vẻ rộng lượng nói, ngươi đã gọi ta là sư bá thì ta tuyệt đối không thể hẹp hòi, đây là đan dược giúp tu sĩ kết đan phá giải bình cảnh, ngươi cầm lấy đi. Lý Anh Chữ mừng rỡ tiếp nhận, đa tạ sư bá. Hàn Lập trầm ngâm một lúc rồi hỏi tiếp, ngươi hiện tại đang dùng pháp bảo gì? Lý Anh Chữ khó hiểu đáp, dạ bản mệnh pháp bảo của ta là thanh ngự khí phi đao, được luyện từ liệt diễm thuyết và huyền anh tinh. Hàn Lập lắc đầu rồi lập tức vỗ vào túy linh thú bên hông. Nếu thời bình thì đủ dùng, nhưng hiện tại phải đối đầu với cao thủ phương xa thì khá bất lợi. Ngay tức khắc, một đàn phệ kim trùng ba màu cuồn cuộn bay ra,
hóa thành mây trùng. Hàn Lập búng tay một cái, một chùm trùng vân liền tách ra, ngưng tụ lại thành một viên cầu 3 màu, to bằng nắm tay rồi rơi gọn vào lòng bàn tay hắn. Hắn vứt viên cầu qua, trịnh trọng dặn dò, cầm lấy khi gặp đối thủ mạnh, ngươi chỉ cần ném viên cầu này ra là có thể giải nguy cho ngươi. Lý Anh Chữ vô cùng kinh ngạc, nàng cẩn thận thu lấy rồi rối rít cảm ơn. Hàn Lập khẽ mỉm cười rồi thu hồi bầy trùng, sau đó vẫy tay đuổi khách. Được rồi, ngươi lui ra đi, ta cần tu luyện một chút. Lý Anh Chữ ngoan ngoãn lui ra, không quên tỏ ý thân cận. Hàn sư bá hảo hảo nghỉ ngơi nha, nếu đại quân đến anh Chữ sẽ thông báo cho sư bá. Hàn Lập ngồi xếp bằng trên tầng 2 rồi bắt đầu kết ấn. Một đoàn tử la cực hỏa màu tím to bằng quả trứng gà lập tức bùng cháy trên tay hắn. Ngân Nguyệt truyền âm khen ngợi, chúc mừng chủ nhân, tử la cực hỏa giờ đây đã mạnh hơn gấp 3 phần rồi. Hàn Lập há miệng hút ngọn lửa vào bụng rồi thu công, tuy nhiên số lượng vẫn còn quá ít, ta chỉ hy vọng sớm mở được hư thiên đỉnh mà thôi. Nghe một lời này, Ngân Nguyệt tự tin nói, chủ nhân cứ yên tâm. Thần thông của hư thiên đỉnh chỉ có hơn chứ quyết không kém đâu. Nhưng đúng lúc này, một đạo bạch quang chợt xé gió bay vào, kéo theo tiếng của Lý Anh Chữ vang lên dồn dập. Hàn sư bá mau đến đại diện. Bọn người Mã Tiền Bối đã về, mà quân Mộ Lan cũng sắp đánh tới nơi rồi. Nghe vậy Hàn Lập lập tức đứng dậy, lao ra ngoài. Tại đại điện, Bạc Vân Hạc chủ trì Thiên Thai Cốc lúc này đang với sắc mặt tái nhợt thuật lại tình hình. Hàn Lập bước vào hỏi, thế nào rồi? Bạc Vân Hạc lo lắng thuật lại, đại trận đã bị một con thượng cổ cự thú phá vỡ. Nó da dày, thịt béo, mang chiến giáp, lại còn gia trì cổ cấm pháp, cho nên ta bị 2 cao giai pháp sĩ kiềm chế, thành ra không thể phân thần ngăn nó được. Cốc Song Bồ trầm giọng nói, nếu 5 tu sĩ Nguyên Anh chúng ta đồng loạt xuất thủ đẩy lùi bọn chúng thì sao? Bạc Vân Hạc lắc đầu thở dài, khó lắm, bởi vì ngoài 2 đại thượng sư lộ diện ra, phía sau còn có một kẻ cực kỳ quỷ dị truyền tin, chưa kể đến việc vẫn còn cao giai pháp sĩ ẩn nấp. Nghe thế, Trọng Mi đại hán dứt khoát quyết định, nếu đã vậy thì chúng ta cứ dựa vào đại trận để giằng co, nhằm tranh thủ thời gian cho phía sau. Đúng lúc này, tiếng trống trận như sấm dội từ xa vọng lại liên hồi. Mà lão giả nghiêm nét mặt lên tiếng, bọn chúng đến rồi. Mọi người lập tức lao ra ngoài đại điện. Tại phía nam Hoàng Long Sơn, đại quân Mộ Lan đang kéo đến như đám mây đen che kín bầu trời. Cầm đầu chính là 10 mấy cao giai pháp sĩ, trong đó gã pháp sĩ quấn hỏa xà, gã gầy như cây trúc và tên hắc bào bao bọc năng lượng bí ẩn là nổi bật hơn cả. Ngay phía bên dưới, biển sương mù tách ra rồi nhóm 7 người của Hàn Lập tức tốc vọt lên không trung. Hàn Lập lập tức chú ý đến tên hắc bào bao bọc năng lượng bí ẩn kia và thầm đánh giá, khí tức này quả thực rất giống với các thủ năm xưa. Đột nhiên, các pháp sĩ quấn hỏa xà hóa thành quả cầu lửa khổng lồ lao xuống rồi dừng lại cách nhóm Hàn Lập chừng 60 trượng. Thấy mọi người nhìn mình, âm thanh của Quật Diệu vang dội lại như sấm bão. Bái hỏa bộ đại thượng sư Quật Diệu đây, so tài thế nào đây? 1 chọi 1 hay là đọ sức tập thể? Trọng Mi đại hán trừng mắt nhìn bóng người trong cầu lửa, lạnh lùng đáp trả, 1 chọi 1, thắng bại do thực lực. Quật Diệu sau một trận cuồng tiếu thì ngông cuồng khiêu chiến, ha ha, được, vậy ai ra trước? Mà lão giả khí thế dâng cao, liền hóa thành bạch quang lao ra tiếp chiêu. Ngay lập tức 2 người dừng độn quang ở khoảng không trung gian. Mà lão giả 2 tay kết ấn, phun ra một thanh ngân bạch giới xích hót lên tiếng Phượng Minh để chuẩn bị động thủ. Nhưng đúng lúc này, một tiếng truyền âm cực kỳ nhỏ chợt lọt vào tai lão. Mà lão giả giật mình chấn động, liền liếc nhìn Hàn Lập ở bên dưới. Hàn Lập đáp lại bằng một nụ cười gật đầu. Nhờ đó mà lão giả ngẩng đầu nhìn Quật Diệu rồi cất giọng hỏi, hỏa mãng trên người ngươi tuyệt đối không phải linh thú thông thường. Quật Diệu nhe răng cười, lập tức hóa ra chân thân của ngọn lửa, khá cho nhãn lực. Hỏa mãng này chính là do thiên địa hỏa linh ngưng tụ mà thành, linh thú thông thường sao có thể so sánh được. Con hỏa mãng trên người hắn bùng cháy dữ dội, lao thẳng lên trời, sau đó mọc sừng ra vuốt hóa thành một con hỏa dao đỏ rực. Trọng Mi đại hán ở bên dưới thất thanh kinh ngạc, hóa ra là hỏa linh biến hóa. Thấy vậy mà lão giả không dám giữ sức nữa, lão vung tay áo một cái, lập tức một chiếc quyển trục màu vàng nhạt tỏa ra ngũ sắc hà quang bay ra lơ lửng trước mặt. Khi lão niệm khẩu quyết, quyển trục chậm rãi mở ra, để lộ bên trong là một bức bát quái đồ. Mà lão giả vừa giơ tay đánh ra pháp quyết thì ngũ sắc hà quang liền bùng nổ rực rỡ, tỏa ra một luồng ba động vô cùng kinh người. Quật Diệu đối diện lập tức nhận ra nguy hiểm, liền vội vàng chỉ tay tới trước. Tuy nhiên đã quá muộn, con hỏa dao trên đầu hắn há to miệng, phun ra biển lửa ngút trời, chỉ trong nháy mắt đã bao phủ cả Mã lão giả cùng bức bát quái đồ vào trong ngọn lửa đỏ rực. Đến đây thì cũng hết tập 187 phàm nhân tu tiên. Liệu rằng ngọn lửa cuồng bạo của hỏa dao đã nuốt chửng Mã lão giả hay chưa? Liệu bát quái đồ dị bảo mà lão luôn tự hào có kịp phát huy uy lực để lội ngược dòng, hay vị tu sĩ Nguyên Anh Thiên Nam sẽ phải chịu thất bại thảm hại ngay trận mở màn? Bên cạnh đó, các pháp sĩ bí ẩn bọc trong hắc bào kia rốt cuộc là ai mà lại khiến Hàn Lập phải dè chừng đến thế? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.